Đồ thì tôi không có mang theo. Không gặp được con gái tôi sẽ không đưa đồ cho cậu đâu. Hình như ông không có tư cách ra điều kiện với tôi. Nếu đã như vậy thì không còn gì để bàn nữa đâu. Ông không muốn cứu con gái ông sao? Thưa ông, gần đến giờ rồi. Có ai không? Có ai không? Tiểu Phi ơi! Tiểu Phi ơi! Giết người! Giết người! Có người chết, mau báo cảnh sát đi. Tiểu Phi chết rồi. Khách ở phòng điên số 1 cũng chết rồi. Anh ở lại đây, em lên xem thử. Em cẩn thận đấy. Có mùi xì gà. Loại hung thủ hút là xì gà pên. Giết người giữa ban ngày ban mặt, đáng sợ quá đi mất. Mấy hôm trước tôi đến miếu thắp hương. Sư thầy nói gần đây tôi có tai nạn đổ máu. Tôi còn không tin. Xem ra là thật rồi. Vậy cô phải đi tìm sư thầy đó một lần nữa, bảo ông ấy hóa giải giúp cô. Đúng đúng là phải đi một lần nữa. Sao tôi lại gặp phải chuyện đen đủi này chứ? Tiểu Phi cũng quá tội nghiệp. Cậu ấy còn chưa có bạn gái. Cậu ấy chưa có bạn gái sao? Vậy thì đúng là quá đen đủi. Để mà nói thì khách ở trong phòng này chắc hẳn đã nảy sinh mâu thuẫn gì đó. Giết người rồi bị Tiểu Phi bắt gặp. Chỉ có vậy họ mới giết người diệt khẩu. Nhưng mà trong phòng điên số 1 chỉ có một vị khách thôi mà. Hơn nữa sau khi người đó lên phòng thì không có vị khách nào lên tầng 2 nữa. Một vị khách. Vậy liệu có phải là khách khác giết không? Cũng không có khả năng đó lắm. Phòng điên số 2 toàn là khách nữ. Họ đều là khách quen chỗ chúng tôi. Không thể giết người được. Những phòng riêng khác đều trống, không có người. Tiểu Thăm à, cô phục vụ vừa nãy kể hết vanh rồi. Trên tầng có tổng cộng 2 phòng riêng. Phòng riêng số 1 chỉ có một vị khách. Phòng riêng số 2 toàn là khách nữ. Đừng nhìn nữa, đừng nhìn nữa.
Đó không phải cậu cả nhà họ Vân sao? Nhanh lên, gọi điện cho trưởng quan Trần của Quân Thống. Không thấy bóng dáng người đó đâu nữa rồi. Nhỡ đâu nhìn nhầm thì sao? Nhìn nhầm thì chúng ta cũng không thể thấy mà không báo. Anh không biết Quân Thống đang tìm họ sao? Chúng ta không gánh được trách nhiệm đó đâu. Đi thôi. Người tôi phái đi ra khỏi cửa, đuổi theo phía bên trái, đuổi qua tận 2 con phố, không phát hiện ra tung tích của anh em nhà họ Vân. Có manh mối của anh Tám không? Vẫn chưa có. Đang tìm kiếm. Lẽ nào không có một tin tốt nào sao? Phải, là tôi. Cái gì? Anh phát hiện ra 2 cậu chủ nhà họ Vân sao? Vừa tìm thấy anh Tám là anh ta đã chết luôn. Đúng là tốn công vô ích. Đen thật đấy. Anh Tám chết rồi nhưng tình báo thì sao? Anh ta sẽ không cầm mãi trong tay đâu. Khách sạn Thịnh Hưng. Đi. Chào anh thuê phòng nghỉ à? Ông chủ, chúng tôi là bạn của anh Mễ, phòng 302. Anh ấy không ở đây nữa, bảo chúng tôi đến lấy đồ hộ. Phòng này. Lục soát kỹ thật đấy. Đừng bảo tình báo đó bị người vừa nãy lấy đi rồi đấy nhé. Anh, tìm lại xem. Biết đâu vẫn chưa mang đi thì sao? Xem thử bên đó đi. Đúng là gặp ma. Lần nào cũng muộn hơn người khác một bước. Còn Lục cái gì nữa? Cái gì nên xuất hiện đều xuất hiện rồi. Cái không nên xuất hiện cũng bày ra đây rồi. Tình báo chắc chắn là bị người vừa nãy lấy đi rồi. Đây là cái gì? Tặng bố thân yêu của con. Ai vậy? Mễ Lan. Mễ Lan là con gái của anh Tám. Thế nên bố Mễ Lan đến bệnh viện thương binh là để thăm cô ấy, nhưng lại không dám vào, ở lại một lát rồi lại đi. Xem ra đúng là như vậy rồi. Vậy là đúng rồi. Vậy là khớp với tình hình của Tiểu Hoàng rồi. Mễ Lan đúng là đáng thương. Vào vụ cháy Vân Tịch, mất đi những người thân khác. Bây giờ bố đẻ cũng mất rồi. Thực sự không biết cô ấy có vượt qua nỗi cú sốc này không. Tiểu Thâm mà, anh đang nói chuyện với em đấy. Em không thể có chút lòng đồng cảm sao? Đối với em, đồng cảm là một thứ xa xỉ. Em không dám có. Tiểu Thâm mà, em thay đổi rồi. Xem lại thành ra như vậy. Trước đây, cho dù là một con mèo con chó bị ốm thì em cũng sẽ cố hết sức cứu nó. Bây giờ thì sao? Một cô gái giúp chúng ta hết lần này đến lần khác, mà em lại nghi ngờ cô ấy đủ kiểu. Có hợp lý không? Em thay đổi thật rồi. Đúng vậy. Đúng là em thay đổi rồi. Em hận bản thân tại sao không thay đổi sớm hơn. Em hận bản thân tại sao trước đây lại tự cao tự đại như vậy. Là em hại chết bố. Nếu anh là em, anh còn dám dễ dàng tin tưởng người khác nữa không? Anh... Không sao, chúng ta tìm tiếp đi. Chưa biết chừng trong xó xỉnh nào đó lại ẩn giấu bí mật của anh Tám. Bí mật đó chưa bị người đó lấy đi.
Không có. Trên này không có. Ở đây có một hộp kẹo này. Chưa biết chừng tình báo của anh Tám ở ngay trong cái hộp kẹo này. Chắc là không đâu. Người trong nghề như anh Tám sẽ không giấu đồ quan trọng như vậy ở nơi lộ liễu như thế. Hơn nữa hộp kẹo quá to, nếu mang nó trên người thì cũng không tiện. Thế nên tình báo chắc chắn sẽ không ở trong cái hộp đó đâu. Anh lại không nghĩ thế. Em nghĩ mà xem, nếu như những gì em nói thì anh ta nên để nó ở nơi rõ ràng này mới phải. Sao để trong đây? Chẳng phải là thừa thãi sao? Anh xem thử đi. Chúng ta có thể lấy thứ này đi thăm dò Mễ Lan. Không thích hợp. Đừng thăm dò cô ấy nữa. Cái này là bố cô ấy để lại cho cô ấy. Đưa em xem nào. Đừng. Em xem thử. Rơi rồi kìa. Anh tránh ra một chút. Cái này có phải chính là cái mà em nói? Cái mà em nói. Đúng không? Đúng vậy. Đi thôi. Là Tiểu Thăm à. Tiểu Thăm ơi. Những thứ này vẫn phải đưa cho Mễ Lan. Dù gì cũng là duy vật duy nhất bố cô ấy để lại cho cô ấy mà. Anh định khi nào được cô ấy? Chưa nghĩ ra. Anh càng không biết nên nói với cô ấy thế nào. Anh, bây giờ chúng ta vẫn phải tiếp tục lẫn trốn. Mang theo cái hòm to như vậy vừa không an toàn vừa bất tiện. Chi bằng chúng ta giao nó cho Tiểu Đao được không? Được. Vậy chúng ta đi thôi. Đi theo tôi. Anh Tám. Dù cậu đã đánh đuổi được một nhóm đặc vụ, nhưng nhất định sẽ có nhóm đặc vụ mới đến. Cái hòm này tuyệt đối không được để người khác thấy. Về đến nhà thì cất nó ở sau cốp xe, nhớ chưa? Cậu cả, cậu hai, còn gì khác cần dặn dò không ạ? Cậu vất vả rồi, mau về đi. Vâng, tôi đi đây. Anh, em đi xem cái kính đó sửa xong chưa? Có phải Mễ Lan thích ăn kẹo lắm không? Nếu không thì anh Tám đã không cất công mang kẹo từ tận Thượng Hải về cho cô ấy. Nào, cảm ơn. Đi thông thả. Cửa hàng bánh kẹo Phúc Tường. Cái này mua cho Mễ Lan phải không? Tiếp theo chúng ta phải đi làm gì? Anh đã mua kẹo cho người ta rồi mà còn không mang cho người ta đi. Tiện thể đưa kính cho cô ấy luôn. Được. Không được. Bây giờ người của Quân Thống chắc đang mai phục ở bệnh viện thương binh rồi. Không thể đi. Quá nguy hiểm. Dù Văn Dạ Minh không nhìn thấy chúng ta lên chiếc xe đó, nhưng chắc cô ta cũng sẽ đoán ra. Theo logic của đại đa số người thì đã đi rồi, còn về làm gì nữa. Thế nên chắc chắn cô ta sẽ không đoán ra chúng ta sẽ quay về đâu. Chắc chắn ở đó không có mai phục. Đi. Sao lại là anh? Sao hai người vẫn dám quay về? Người của Quân Thống đang tìm bắt hai người đấy. Vậy thì cũng phải từ biệt cô chứ. Đúng lúc có thứ đồ muốn cho cô xem. Đồ gì vậy? Đi theo tôi. Cô Mễ Lan, sửa xong kính cho cô rồi. Cảm ơn. Mễ Lan, cô ngồi xuống đi. Ngồi đi.
Cô rất chu đáo, cũng rất lương thiện. Chắc bố cô cũng yêu thương cô lắm đúng không? Dù bố không thường xuyên ở bên tôi, nhưng ông ấy thực sự rất tốt với tôi. Từ nhỏ đến lớn, ông ấy chưa đánh tôi bao giờ, cũng rất ít khi nổi nóng với tôi. Bố hay nói với mẹ, con gái thì phải yêu chiều, như vậy lớn lên mới có người yêu thương. Ông ấy không thường xuyên ở bên cô sao? Bố tôi làm kinh doanh mà, nên ông ấy hay ở tỉnh khác. 2 năm qua sau khi chiến tranh nổ ra, lại càng khó gặp hơn. Bây giờ chiến tranh rồi, thư từ cũng ít khi nhận được. Lâu lắm rồi tôi không nhận được thư bố gửi cho. Bố cô tên là gì? Ông ấy làm nghề gì? Tôi có thể giúp cô tìm ông ấy. Thật sao? Vậy thì tốt quá rồi. Bố tôi tên là Mễ Hưng Vị, năm nay 48 tuổi, kinh doanh bách hóa ở Thượng Hải. Được, tôi nhớ rồi. Đợi tôi tìm được bố thì tôi không phải sợ gì nữa hết. Ông ấy sẽ bảo vệ tôi. Mễ Lan, cô thấy đấy, bây giờ Thượng Hải đã thất thủ rồi. Nếu bố cô gặp phải chuyện gì bất trắc. Không đâu. Một người tốt như bố tôi nhất định sẽ được ông trời phù hộ. Phải, người tốt ắt sẽ được trời giúp. Vừa rồi tôi nói linh tinh đấy, nhưng người tốt chưa chắc đã gặp may. Tại sao anh phải nói vậy? Tại sao anh phải trù ẻo bố tôi? Mễ Lan, cậu ấy cũng nói linh tinh đấy. Cô đừng so đo với cậu ấy làm gì. Con người cậu ấy ăn nói như vậy đấy, chói tai, nhưng không có ác ý đâu. Tôi không có ý đó. Xin lỗi. Mễ Lan, cô xem, đây là kẹo chúng tôi mua cho cô. Cảm ơn sự chăm sóc của cô dành cho chúng tôi những ngày qua. Kẹo của quán Sinh Liên sao? Bố biết tôi thích ăn kẹo, nên lần nào đi công tác về cũng mang cho tôi một hộp. Kẹo này các anh mua ở đâu vậy? Mua ở một cửa hàng bán bánh kẹo. Có thể mua được kẹo quán sinh viên ở cửa hàng ở Trường Sa. Chứng tỏ giao thông chưa bị đứt đoạn. Bố có thể quay về bất cứ lúc nào. Tốt quá rồi. Dù trận chiến này đã bắt đầu, nhưng mà người dân vẫn phải sống. Muốn sống thì chắc chắn phải đến cửa hàng bách hóa mua đồ. Bố tôi kinh doanh bách hóa, chắc vẫn làm ăn được. Nếu vậy thì chắc bố tôi vẫn sống tốt. Cảm ơn anh. Nhưng hai người tiếp theo định làm gì? Chắc không về nhà được nữa đúng không? Bệnh viện này cũng không an toàn. Hai người định đi đâu? Không sao, trời đất rộng lớn, rồi sẽ có chốn dung thân cho hai chúng tôi thôi. Cô không cần lo lắng. Hay là hai người đến nhà tôi ở đi? Không được. Cô là một cô gái, hai chúng tôi là đàn ông. Không phù hợp, không phù hợp. Cứ coi như quà đáp lễ hai người tặng kẹo cho tôi đi. Nhưng tôi nói trước, hai người chỉ được ngủ ở phòng khách, không được vào phòng ngủ. Thế nào, hai cậu chủ nghĩ xong chưa? Vậy thì làm phiền cô. Làm phiền cô. Mời vào. Nhà tôi sơ sài, không sánh được với dinh thự nhà họ Vân của hai người. Hai người ở tạm nhé. Không đâu, không đâu. Vào thời điểm này có được một chỗ dung thân là tốt lắm rồi. Làm phiền cô rồi. Mời ngồi. Được. Cô vẫn luôn sống ở đây sao? Không. Trước đây tôi sống ở ngõ Trà Viên. Năm ngoái có trận hỏa hoạn lớn, thiêu rụi hết nhà cửa, người nhà cũng gặp nạn, nên tôi đã chuyển đến đây. Mễ Lan, xin lỗi cô, khiến cô nhớ lại chuyện đau buồn rồi. Không sao đâu. Ăn cái kẹo đi. Cảm ơn. Cảm ơn.
Trước đây bố hay nói với tôi, lúc trong lòng đau khổ thì ăn một cái kẹo là sẽ không đau khổ nữa. Ăn thử đi. Được. Đỡ hơn nhiều rồi. Hai người cứ ngồi chơi tự nhiên nhé. Tôi vào lấy 2 cái chăn cho hai người. Có cần tôi giúp không? Được thôi. Cô ấy vào phòng ngủ rồi. Sao không có cái ảnh nào vậy? Ảnh của người nhà bị thiêu cháy hết rồi. Sao ảnh của bản thân cũng không chụp? Ông Dương, cuối cùng ông cũng đến rồi. Bà cụ đợi ông mãi đấy. Mau, mời vào trong. Mễ Lan, để tôi khỏe. Cảm ơn. Lâu lắm không dùng 2 chiếc chăn này rồi. Bông hơi bị vón cục. Bố, con lấy được tình báo rồi. Nhưng mà con mãi mãi không còn cơ hội chiến đấu bên cạnh bố nữa rồi. Muốn biết trước tình hình của địch, không thể dựa vào bói toán quỷ thần, không thể suy đoán dựa trên sự việc tương tự trong quá khứ, không thể quan sát sinh tượng để kiểm chứng, mà phải lấy từ người nắm rõ tình hình của địch. Cho dù thế giới trước Bắc phồn hoa rực rỡ thế nào, nhưng đừng quên, vùng đất trước mặt này chính là quê hương của chúng ta. Công việc gián điệp rất căng thẳng, rất kích thích, thậm chí còn mang thêm một chút lãng mạn đậm máu. Nhưng đằng sau sự lãng mạn đó là lời nói dối, là âm mưu, giết chóc và phản bội. Làm việc gì cũng phải thận trọng, dè chừng, chứ không phải liều lĩnh. Bố biết lúc nào con cũng sẵn sàng hy sinh, nhưng hy sinh không phải điều khó khăn nhất. Điều khó khăn nhất là phải trơ mắt nhìn đồng đội của con hy sinh trước mặt mình. Những lời này trước giờ bố chưa từng nói với con. Thực ra bố vẫn nhìn thấy hết. Sự nỗ lực của con, quyết tâm của con, bố biết rõ cả. Hôm nay bố nói những điều này với con là vì bố cần con phải sống. Thông qua bức điện tín này, Dương Tử Minh ý thức được nhân vật quan trọng trong công việc tiếp theo ở Trường Sa chính là Côn Ngô. Người này đã mai phục ở Trường Sa nhiều năm, vẫn luôn im lặng. Lần kích hoạt này chắc chắn sẽ có âm mưu lớn. Lão Dương, nhìn toàn diện thông tin, cái người chúng ta đang tìm kiếm ở ngay trong quân thống ở Trường Sa. Phúc Văn Chí đào tẩu, Vân Hoàng Thâm bị đuổi giết, vụ sát hại anh Tám, chắc chắn đều là do người này một tay lên kế hoạch. Thậm chí cả sự hy sinh của đồng chí Vân Mộ Chi
đều có khả năng rất lớn là do người này đổ thêm dầu vào lửa, phải loại bỏ người này. Tôi rất hiểu tâm trạng của anh. Anh xem Vân Hoàng Thâm như con ruột của mình, không hy vọng cậu ấy gặp nguy hiểm. Nhưng cậu ấy đã bị dính vào rồi. Thậm chí cậu ấy còn đi xa hơn trong tưởng tượng của chúng ta nữa. Trong cuộc đọ sức của chúng ta với người này, nhất định phải có người tiến về phía trước. Vân Hoàng Thâm, không có ai phù hợp hơn cậu ấy nữa. Để tôi nghĩ lại. Bà ơi, sao bà không bật đèn lên? Để cháu bật giúp bà. Không cần đâu. Hôm nay bà theo hơi nhiều, mắt có hơi đau. Bật đèn càng thấy khó chịu hơn. Cháu đã bảo bà nghỉ ngơi một lát đi mà, bà cứ không nghe. Kinh Vũ à, cháu đi xuống ăn cơm đi. Bà không thấy đói. Chút nữa bà đi nghỉ sớm chút. Vậy được. Nếu bà có đói thì cứ gọi cháu. Được. Sao đêm nay đẹp quá. Lúc trước tôi và Tiểu Thâm thường xuyên leo lên mái nhà để ngắm sao. Lúc đó Trường Sa chưa có chiến tranh, không có khói thuốc súng. Những ngôi sao trên bầu trời cũng rõ ràng hơn, sáng hơn bây giờ. Bọn tôi thường ngắm đến ngủ quên mất, sau đó bị cảm lạnh. Vậy sao anh không gọi anh ấy ra cùng? Vừa rồi tôi thấy tâm trạng anh ấy rất tệ. Buổi tối cũng chẳng ăn được mấy miếng cơm. Chuyện của cậu ấy bây giờ vẫn phải để cậu ấy tự mình giải quyết. Người khác không giúp được, người nhà cũng vậy. Vậy anh cũng đừng bỏ anh ấy một mình ở trong phòng chứ. Cô đơn một mình, dễ suy nghĩ lung tung lắm. Thôi vậy, cứ để cậu ấy ở một mình nghỉ ngơi cho khỏe đi. Dạo này tâm trạng cậu ấy không tốt, rất khó chịu. Nhưng với người ngoài vẫn phải giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Tôi nhìn thấy cũng đau lòng, thấy mệt mỏi thay cho cậu ấy. Sao Băng? Anh đang ước gì thế? Tôi hy vọng có thể trao đổi với cậu ấy. Tôi sẽ chịu đựng thay cậu ấy. Không ngờ anh đúng là người anh trai tốt. Ngưỡng mộ không? Một chút. Hồi nhỏ tôi cứ ước mình có một người anh trai. Nhưng ở nhà tôi có một đứa em trai. Tôi cứ ước ao có được một người anh trai bảo vệ tôi. Nhất là những lúc tôi bị bố mẹ mắng vì em trai. Nhưng bây giờ tôi lại muốn bị mắng vì em trai lần nữa. Mà không còn cơ hội như vậy nữa rồi. Bố, con đã giao thủ với Côn Ngô rồi. Có người đã giành trước con tìm thấy và giết chết anh Tám. Kẻ chủ mưu đằng sau rất có thể chính là Côn Ngô. Con không muốn bị hắn dắt mũi. Con muốn chủ động xuất kích,
khiến họ để lộ sơ hở. Con phải làm sao đây? Muốn trở thành một đặc công hoàn hảo, không chỉ là một người thực thi nhiệm vụ, quan trọng hơn là phải làm người lập kế hoạch. Muốn đạt được mục đích thì phải nắm chắc tất cả các nhân tố đã biết và chưa biết. Bởi vì vào thời khắc đó, kẻ thù của con, đồng đội của con đều sẽ nằm trong ván cờ của con. Đúng vậy. Mình phải bố trí. Mình phải để tất cả mọi người đều bước vào ván cờ của mình. Kính hoa duyên. Đây là chìa khóa, hẳn là còn sổ mật mã nữa. Tôi bảo Kawashima lại đến khách sạn nhỏ đó một chuyến. Tất cả đồ đạc của anh Tám đã biến mất hết rồi. Chủ khách sạn nói có 2 thanh niên đã lấy đồ đi. Kính hoa duyên. Đây là chìa khóa, hẳn là còn sổ mật mã nữa. Tôi bảo Kawashima lại đến khách sạn nhỏ đó một chuyến. Tất cả đồ đạc của anh Tám đã biến mất hết rồi. Chủ khách sạn nói có 2 thanh niên đã lấy đồ đi. Chắc là Vân Hoàng Thâm và Vân Hoàng Kỳ. Hoàng Kỳ, sau khi bố đi, gia đình này giao cho con đấy. Bố, con vẫn rất lo. Con lo là con không làm được. Nhà họ Vân nằm trong tay con. Hoàng Kỳ, con nghĩ nhiều rồi. Uy danh của một gia tộc không phải dựa vào việc kinh doanh xây đắp nên, mà dựa vào nền nếp và sự kế thừa. Giữ tâm trong sạch, giữ người ngay thẳng. Con là đời sau của nhà họ Vân, là con trai của bố. Bố tin là con sẽ làm rất tốt. Bố, con nhất định sẽ làm được. Con nhất định có thể. Em cũng không ngủ được à? Anh cũng không ngủ được sao? Anh đang suy nghĩ chút chuyện. Thực ra anh đang nghĩ, hay là ngày mai chúng ta đi câu cá đi. Anh ra ngoài rồi nói. Được. Sáng sớm mai em sẽ gọi điện cho tòa soạn, nói em là người chứng kiến vụ án mạng ở quán cà phê Good Time. Em muốn cung cấp thông tin cho họ. Em muốn lừa hung thủ xuất hiện sao? Tên hung thủ này và bố có quan hệ gì? Em nghi ngờ hung thủ giăng bẫy giết hại bố là đặc vụ Nhật Bản, luôn ẩn nấp ở Trường Sa. Hung thủ giết anh Tám có lẽ cũng là người Nhật Bản. Anh hiểu rồi. Tên hung thủ và tên đặc vụ này rất có khả năng là cùng một vụ. Tìm ra tên hung thủ này thì có thể lần theo dấu vết tìm ra người giết hại bố, đúng không? Đúng vậy. Vậy thông tin em cung cấp phải chính xác thì mới lừa được hung thủ xuất hiện. Bịa chuyện là không được đâu. Hung thủ có lẽ là 2 người đàn ông. Từ hoa văn, chất liệu của đế dài và mùi xì gà pên trong cả căn phòng thì gần như có thể phán đoán. Một người ăn mặc chỉnh tề, một người có lẽ là tay sai đi theo. Họ vào từ cửa sau. Xét từ một khía cạnh cũng có thể chứng minh hung thủ có thể là một nhân vật có tiếng tăm, nên hắn không thể mạo hiểm để người khác nhận ra mình.
Cháu cũng được coi là người bác dõi theo từ nhỏ đến lớn. Bác từng thấy cháu đánh cờ với rất nhiều người, nhưng chưa bao giờ thấy cháu đi từng nước cờ khó khăn như ngày hôm nay. Quân cờ này phải xâm nhập một mình. Cháu sợ đã đi là không thể rút lại, nên không dám hạ quyết tâm này. Lúc bác Vân của cháu còn sống, cháu có biết vì sao mấy quyết chí mở trường học không? Ông ấy luôn có một ý nguyện, đó là việc giảng dạy không ngừng, lưu truyền ngàn đời. Thầm thầm nghe những lời dạy này từ nhỏ đến lớn. Trong lòng nó có một tinh thần kế thừa. Thầm thầm biết chơi cờ cũng là Mộ Chi dạy. Mặc dù thằng bé không chơi giỏi bằng Mộ Chi, nhưng nó có quyết tâm phải chơi một ván cờ hay. Bác tin là nó cũng sẽ kế thừa những lời dạy của ông nội nó và tài chơi cờ mà Mộ Chi dạy cho nó. Nó có chí hướng này, bác thực sự rất an lòng. Là đời sau của nhà họ Vân, đây cũng là điều nó nên làm. Xin chào, tôi là người chứng kiến vụ án giết người ở quán cà phê Good Time hôm qua. Anh nhìn rõ chứ? Cái gì? Hung thủ có 2 người sao? Chắc chắn sẽ trả thù lao cho anh. Được, gặp nhau rồi nói. Vụ án ở quán cà phê đó có người chứng kiến sao? Đúng vậy. Anh ấy hẹn gặp tôi ở quán trà Hồng Vận đây. Chúc mừng anh. Vụ án giết người ly kỳ này đang rất ồn ào. Nếu anh có thể đăng tin độc quyền thì anh sẽ thành người nổi tiếng của tòa soạn chúng ta đấy. Mượn lời chúc của cô. Theo lý mà nói, không thể có người chứng kiến. Chúng ta cố ý đổ xe ở quán bar phố bên cạnh, đi bộ đến quán cà phê. Sau khi vào cửa sau, tôi còn quan sát nhiều lần, không có ai chú ý đến chúng ta. Theo lý mà nói thì không có nghĩa là thực sự không có. Ít nhất chi tiết 2 người là đúng rồi. Cậu đi xử lý chuyện này đi, đừng để lại bất cứ điểm yếu nào. Rõ. Quán trà Hồng Vận. Chúng ta ngồi đây nhiều người qua lại, làm việc gì cũng bất tiện. Anh xem nhé. Chúng ta ngồi đây, đằng sau đều là tòa nhà dân cư, bây giờ bị thiêu hủy hết rồi. Bên này không trốn được, hung thủ cũng không thể trốn ở phía này. Anh nhìn tiếp bên kia đi. Bên nào? Anh đừng động đậy, dùng mắt mà nhìn. Anh không động đậy thì làm sao dùng mắt nhìn được? Anh nếu không đi vòng qua đó, phía này không trốn được. Hung thủ không thể trốn ở bên này. Trước khi vào em đã nhìn qua hết rồi. Nếu hung thủ muốn lựa chọn vị trí tốt nhất thì chỉ có góc trên nóc nhà kia thôi. Nhưng cái góc trên nóc nhà đó, phía trước có một cây xanh che chắn, thế nên vị trí đó là một điểm mù để bắn tỉa. Chúng ta ngồi ở đây là an toàn nhất. Nếu tên hung thủ này không muốn bắn tỉa chúng ta từ xa thì sao? Hắn cải trang thành một người bình thường, trà trộn vào quán trà, hoặc là đợi chúng ta ở nơi nào đó gần quán trà, muốn giải quyết chúng ta ở cự ly gần thì sao? Không thể nào.
Chúng ta gọi điện vào 7 giờ rưỡi, hẹn phóng viên vào 8 giờ rưỡi. Tên hung thủ này chỉ có thời gian 1 giờ. Khi hắn nhận được tin thì phải đến đây ngay. Sau khi đến nơi phải lập tức quan sát môi trường xung quanh. Hắn không dư dả thời gian để lên kế hoạch thấu đáo và bắn từ cự ly gần mà không bị lộ. Phương án duy nhất của hắn là bắn tỉa từ xa. Vậy nếu như hắn đợi chúng ta đi ra rồi bắn chúng ta từ xa, chúng ta chỉ cần đi ra thì không có điểm mù nữa mà. Anh, cách này của anh đúng là rất đảm bảo. Nhưng vấn đề là hắn có quen biết chúng ta đâu. Hắn ở trên nóc nhà không nhìn được hết tình hình của tầng 2. Nếu hắn muốn biết tình hình thì phải vào quán trà. Hắn vào quán trà thì sẽ không có chuyện bắn tỉa từ xa nữa rồi. Vị trí chúng ta đang ngồi gần với cầu thang nhất. Chỉ cần vừa lên tầng thì chúng ta có thể nhìn rõ từng người một. Nhưng hung thủ sẽ không lên đâu. Hắn chỉ cần đứng ở đó nhìn lên tầng trên thì có thể nhìn thấy đại khái vị trí của chúng ta. Thế nên đây là một kỹ năng bắt buộc phải có của một sát thủ chuyên nghiệp. Nếu hai chúng ta ăn mặc lén la lén lút, có là ma thì cũng biết chúng ta đến không phải để uống trà. Anh biết rồi. Vậy là mục đích tên hung thủ này vào quán trà là để xác định mục tiêu, rồi quay về nóc nhà để bắn tỉa chúng ta từ xa. Em sẽ không cho hắn cơ hội đi đâu. Chỉ cần hắn vừa lên tầng thì chúng ta chạy ra ngoài luôn. Đến lúc đó khi hắn đang xác định mục tiêu thì chúng ta xử hắn luôn. Nhưng em có quen biết hắn đâu. Em có thể chắc chắn ai là hung thủ. Muộn nhất không quá 8 giờ 25 phút hắn sẽ đến đây. Có lẽ hắn là một người đàn ông dưới 35 tuổi, tính tình lầm lì, từng được huấn luyện chuyên nghiệp, ăn mặc gọn nhẹ. Anh yên tâm, sát thủ có khí chất của sát thủ. Chỉ cần hắn vừa xuất hiện, em có thể nhận ra ngay. Tiểu Thâm, thế nào rồi? Anh, em thực sự không sao mà. Hôm nay là thất tuần của bố. Chùa cổ Lộc Sơn. Bố, con trai bất hiếu tới thăm bố đây à?
cúi lại. Bố, tại sao có những lúc bố sẽ đặt hoa hướng dương trước ngôi mộ, nhưng có những lúc lại đặt hoa cúc vậy? Có ý nghĩa gì sao ạ? Hoa cúc là để tặng bạn cũ, tương đối bi thương. Còn hoa hướng dương thì đại diện cho mặt trời và hy vọng. Nó giống như những chiến sĩ đang chiến đấu trên chiến trường chống Nhật vậy. Nếu một ngày nào đó người nằm xuống đây là bố, thì nhớ mang cho bố một bó hướng dương. Bố. Hoàng Thâm, nếu cháu đã trở về Trường Sa rồi, thì sau này chú sẽ chăm sóc cháu thay bố cháu. Chỉ khi một khi tạm biệt đồng đội chân chính, mới đặt một bó hướng dương trước mộ họ. Lòng mang hy vọng và ánh sáng chính là tâm nguyện chung của bọn chú. Trước đây bố cháu từng nói, hai người có mối quan hệ vào sinh ra tử. Hóa ra hai người mới thực sự là đồng đội chân chính, có thể kề vai sát cánh chiến đấu với Mộ Chi, là chuyện vui mừng nhất trong cuộc đời này của chú. Đáng tiếc ông ấy lại đi sớm quá. Đều là tại cháu. Vì cháu nên bố cháu mới phải chết. Bố cháu là một chiến sĩ đích thực. Chú Dương, Hoàng Thâm, cháu có thể áy náy, nhưng không được để áy náy đánh gục chính mình. Hiểu không? Cháu hiểu à? Chú Dương, cháu muốn tham gia cùng mọi người, muốn trở thành đồng đội của mọi người. Bố cháu cũng từng nói, chờ tới khi thích hợp sẽ để cháu tham gia cùng với mọi người. Đây là mong muốn của ông ấy, và cũng là tâm nguyện của cháu. Mộ Chi, cuối cùng Hoàng Thâm cũng muốn bước vào con đường đúng đắn này rồi. Anh ở dưới suối vàng có biết thì cũng được an ủi rồi. Anh yên tâm, tôi sẽ dẫn dắt thằng bé đi tiếp. Họ nói xong sẽ tự ra thôi. Chúng ta kiên nhẫn chờ ngoài này không tốt sao? Được rồi, hãy nói cho chú biết, rốt cuộc phía Thượng Hải đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao bố cháu lại hy sinh thế? Xem ra Trình Huệ Trạch nói không sai. Vết đạn chí mạng trên người bố cháu có lẽ không phải do Văn Dạ Minh bắn. Nhưng mà chú Dương, cho dù cô ta không phải người nổ súng, nhưng người sai khiến đằng sau nhất định có liên quan tới cô ta. Từ chuyện của anh Tám đến tận bây giờ, từ đầu tới cuối cô ta luôn là người trong cuộc. Cháu không dám đảm bảo cô ta là bạn hay là thù. Có lẽ cô ta cũng giống cháu, cũng không thể xác định rốt cuộc cháu là người như thế nào. Hoàng Thâm, có những lúc mắt thấy chưa chắc đã là thật. Có vài chuyện sẽ có ẩn tình phía sau nữa. Đứng trước đại cục kháng chiến, chúng ta nên buông bỏ thành kiến, đoàn kết với tất cả những người có thể đoàn kết. Ý chú là muốn cháu đoàn kết với Văn Dạ Minh. Nhưng cô ta có tin cháu không? Có vài người có lẽ chỉ là đi nhầm đường mà thôi. Theo chú biết, thực chất Văn Dạ Minh là một người có nguyên tắc, có giới hạn. Cô ta cũng có chỗ yếu mềm của mình. Cô ta không thích giết người. Nếu như cháu không tin, hoặc vẫn còn nghi ngờ, thì có thể tới một nơi xem thử xem. Bà ơi, hai đứa Thâm Thâm vẫn chưa gọi điện tới ư? Vẫn chưa à? Xem ra là không dám gọi rồi. Bà ơi,
Bà uống trà hoa cúc cho hạ hỏa đi ạ. Nhìn kìa, mặt bà lên mụn rồi kìa. Cứ để đó đi. Vậy cháu đi làm việc đây. Bà có việc gì thì cứ gọi cháu nha. Mộ Chi, mẹ có thể thấy được Thâm Thâm đã chọn con đường giống con rồi. Giờ Hoàng Kỳ cũng bị cuốn vào đó rồi. Mẹ già rồi không thể giúp gì được cho chúng nó nữa. Ông à, ông trên trời có thiên, nhớ phù hộ cho chúng bình an. Chú Dương, hai người nói xong rồi ư? Đi thôi. Tiểu Thâm. Chú Dương. Chú Dương, chú có thể nói cho cháu biết rốt cuộc chú và bố cháu là người thế nào không? Là người Trung Quốc. Cháu chỉ cần nhớ kỹ điều này là đủ. Vâng chú Dương, cháu sẽ không hỏi nhiều nữa. Cháu chỉ có một yêu cầu. Nếu như bắt buộc phải có ai đó hy sinh tính mạng của mình, thì cháu hy vọng đó là cháu. Xin lỗi chú Dương, cháu nói sai rồi. Tiểu Kỳ, bố cháu sắp xếp như vậy, chắc chắn phải có lý riêng của ông ấy. Cháu phải tin ông ấy. Cháu và Tiểu Thâm đều có sứ mệnh riêng của mình. Chuyện mà hiện tại Tiểu Thâm đang làm không phải là chuyện trong sở trường của cháu, cũng không phải là chuyện cháu muốn giúp là có thể giúp được. Làm tốt vai trò cậu cả nhà họ Vân là sự giúp đỡ lớn nhất dành cho nó rồi. Cháu hiểu không? Vâng ạ. Vậy cháu nhất định sẽ khiến nhà họ Vân trở thành hậu phương vững chắc nhất của Tiểu Thâm. Thế là đúng rồi đó. Đi thôi. Con cháu dù ngu, không thể không đọc kinh sách. Giữ mình chất phác, chuyên cần. Tiểu Thâm, em dẫn anh đến đây làm gì thế? Chờ người. Chờ người. Chờ ai? Chớ uống rượu quá say sưa. Tiểu Thâm, thấy hết rồi đúng không? Cậu bé. Cậu bé, cái bao nhiêu tuổi rồi? 12 à? Bác thấy cháu đang cầm sách. Cháu thích đọc sách ư? Được. Đây, cho cháu số tiền này. Cầm lấy mua gì ăn đi. Nhìn thấy chưa? Đây là hy vọng của một dân tộc. Rơi vào đường cùng không đáng sợ. Chỉ cần chúng ta vẫn còn hy vọng thì sẽ có khả năng thoát khỏi đường cùng. Nhưng Tiểu Thâm à, cứu nước không phải chỉ là một khẩu hiệu. Chúng ta phải có quyết tâm và dũng khí, dù chết cũng không hối hận. Vậy nên cho dù phải đối diện với khó khăn thế nào thì cũng đừng từ bỏ. Nhớ kỹ chưa? Tiểu Thâm đang nói chuyện với em đó. Sao cứ như người mất hồn vậy? Anh nhìn kìa. Một đống đổ nát. Một nhóm trẻ em. Không có gì bất thường cả. Đúng là không có gì bất thường cả.
chỉ có một đống đổ nát, cùng một nhóm trẻ em. Một đám trẻ dù ở trong hoàn cảnh bi thương thế này cũng vẫn thẳng lưng đọc sách. Anh biết em dẫn anh tới đây làm gì rồi. Sau khi về, anh sẽ xây một trường tiểu học ở đây. Hôm nay em lạ lắm. Có ý gì đây? Anh nói xem. Người dạy đám trẻ đọc sách và chăm sóc cho bọn chúng sẽ là người thế nào? Lương thiện, có lòng nhân ái, có tầm nhìn xa. Người như vậy chắc không phải là người xấu đâu nhỉ? Rốt cuộc người này là ai chứ? Bún gạo Lý Ký đây. Nào, bún gạo nào. Bún gạo ngon đây. Bún gạo Lý Ký. Bún gạo Lý Ký ngon nhất Trường Sa. Con cháu dù ngu, không thể không đọc kinh sách. Giữ mình chất phác, chuyên cần. Dạy con phải theo nghĩa phép. Chớ tham. Vâng dạ Minh. Xem chị mang gì cho mấy đứa này. Nhớ chị rồi đúng không? Chị biết mấy đứa đói rồi. Nào, mỗi người một cái. Ai cũng có cả. Ai cũng có. Người em bảo anh đợi là cô ta ư? Chú Dương nói mỗi lần tới đây cô ta đều mang đồ ăn tới để chăm sóc cho bọn trẻ, còn dạy chúng đọc sách nữa. Anh thấy cô ta đang diễn kịch cho người khác thấy thì có. Lần nào tới cô ta cũng tránh chọc người khác, lặng lẽ tới rồi lặng lẽ đi. Đối xử với bọn trẻ cũng rất chân thành. Có ngoan không? Không giống đang diễn kịch. Cho nên em nghĩ chắc chắn trong lòng cô ta cũng có một nơi bị tổn thương. Cô ta không diễn kịch cho người khác xem. Cô ta không phải người xấu. Cô ta cũng không phải hung thủ trực tiếp giết chết bố ư? Có khả năng. Có lẽ cô ta cũng bị rơi vào bẫy của người khác rồi. Tiểu Thâm, em có biết mình đang nói gì không? Những gì em đang nói chứng minh những lập luận trước đó của em đều là sai. Vậy thì em cứ đi theo lối của cô ta đi, cũng đâu thể tìm được kết quả mà em muốn. Anh, sổ mật mã trong tay em. Chỉ cần người đó xuất hiện, em chắc chắn sẽ biết. Bởi vì khóa bí mật đang trong tay hắn. Bí mật gì cơ? Khóa bí mật. Đây là chìa khóa của sổ mật mã. Đây là các loại mật mã. Trông thì có vẻ rất phức tạp, rất khó giải, nhưng trong chúng đều có quy luật riêng. Chỉ cần nắm chắc được quy luật này thì không khó để giải nó đâu. Còn một loại mật mã nữa. Ví dụ trong tay bố có một quyển sách. Giờ bố sẽ nói cho con một tổ hợp số 10, 12, 08. Con thử đi. Trang thứ 10, dòng 12, chữ số 8, thông minh. Đây chính là khóa bí mật để giải nhóm mật mã này. Nhưng tiền đề là con phải biết đây là quyển sách nào, phiên bản nào. Mật mã này rất đơn giản, nhưng không thể giải được. Hóa ra là vậy. Vậy nên bắt buộc phải có cả sổ mật mã và khóa bí mật mới có thể giải được tình báo của anh Tám. Đúng vậy. Hiện tại sổ mật mã đang trong tay chúng ta. Nó giống như một trái bom vậy. Hiện giờ chúng ta không có trợ thủ, nên rất có thể sẽ trở thành miếng thịt trên thớt của người Nhật. Chú Dương gợi ý chúng ta nên hợp tác với người của Quân Thống. Thực chất ý chú ấy chính là muốn chúng ta hợp tác với Văn Dạ Minh. Chú Dương muốn chúng ta hợp tác với cơ quan bẩn thỉu như Quân Thống. Hợp tác thế nào?
Gọi điện cho Văn Dạ Minh, nói với cô ta là em muốn tự thú, để lấy được lòng tin của cô ta ư? Anh cứ ném đá dò đường thôi, nguy hiểm lắm. Anh, em muốn làm phiền người bạn Tiểu Hoàng của anh chút. Em cần một số điện thoại. Văn phòng tổ trưởng tổ hành động. Alo, tôi là Vân Hoàng Thâm. Anh to gan thật đó. Tôi không phải kẻ địch của cô. Còn nữa, tôi cũng không phải hung thủ với anh Tám. Nhưng tôi biết manh mối về hung thủ. Tôi có thể hợp tác với cô để tìm hung thủ. Nhưng tiền đề là mấy người phải hủy bỏ lệnh truy nã tôi và hủy bỏ giám sát gia đình tôi. Tôi không tin anh. Hơn nữa tôi cũng không định hợp tác với anh. Tin tôi không hề bất lợi cho cô chút nào. Khi nào cô đáp ứng đủ yêu cầu của tôi sẽ tự tới tìm cô. Bún gạo Lý Ký đây. Nào bún gạo nào. Bún gạo ngon đây. Bún gạo Lý Ký. Nút giao giữa đường Đức Dương và Thành Ấm có một kiến trúc biểu tượng. Chiếc đồng hồ trên tòa nhà đó mỗi lần tới giờ chẵn sẽ vang lên báo hiệu. Mỗi buổi trưa và tối, bà chủ của quán bún gạo đó sẽ lần lượt tới đường Đức Dương và đường Tiêu Tương bán hàng. Cuộc điện thoại này của Vân Hoàng Thâm được gọi đến ở gần đường Đức Dương. Tổ trưởng đã tra ra thân phận thực sự của anh Tám. Tên thật của anh ta là Mễ Hương Vị, người Trường Sa. Chị nói trùng hợp không chứ? Y tá Mễ Lan của bệnh viện thương binh chính là con của hắn. Cái gì? Tôi đã cử người tới theo dõi nhà Mễ Lan rồi. Có gì cứ thử một phen xem. Nhỡ có thu hoạch gì thì sao? Số 17 đường Đức Dương. Không thể trùng hợp vậy được. Lý Học Mẫn chết rồi. Xe cứu thương đến muộn 2 phút. 2 phút quan trọng đó đã lấy mạng của Lý Học Mẫn. Tại sao chiếc xe cứu thương đó lại đến muộn? Y tá đi theo xe nói, lúc họ gần đến thì nghe thấy có người nổ súng. Cứ tưởng bên đó xảy ra chuyện nên đã đi về phía đó. Kết quả làm lỡ mất. Lúc đó cô có nhìn thấy hai người đàn ông trẻ tuổi không? Họ ăn mặc rất lịch sự. Tôi không thấy. Trên số nhiều người như vậy, sao cô biết được tôi hỏi hai người đàn ông nào mà chưa gì đã nói không thấy? Lúc xe đi qua, tôi có nhìn ra ngoài cửa sổ. Đúng lúc một người đàn ông hơn 40 tuổi đi qua. Không có hai người đàn ông trẻ tuổi. Mễ Lan và Vân Hoàng Thâm quen biết nhau. Chứ có thể bây giờ họ đang ở nhà Mễ Lan. Mau, cả tổ tập hợp đến nhà Mễ Lan. Tổ bộ tổ 1 hành động. Tổ trưởng Văn, có chuyện gì mà gấp vậy? Có cần giúp không? Không cần đâu, cảm ơn. Sao bây giờ mới về? Người hẹn gặp phóng viên là ai? Là Vân Hoàng Thâm. Trúng kế rồi. Xem ra họ đã đoán được chìa khóa bí mật nằm trong tay chúng ta. Cậu ta muốn lừa cậu ra ngoài, tìm ra kẽ hở ở chỗ cậu để tìm được chìa khóa bí mật. Họ đang ở số 17 đường Đức Dương. Quỷ triệt nhiều lần nhắc nhở chúng ta đừng động vào Vân Hoàng Thâm. Những ngày này, công việc của chúng ta lại liên tục xảy ra sai sót. Cậu nghe lời quỷ triệt hay là nghe lời tôi? Nghe lời ngài, nhớ kỹ. Giết Vân Hoàng Kỳ, bắt Vân Hoàng Thâm, tìm ra sổ mật mã. Rõ.
Được, biết rồi. Y tá trưởng, những thương binh từ số 201 đến 205 đều có thể xuất viện rồi. Tối nay sẽ có một đợt thương binh mới được đưa tới. Người trực hôm nay thật xui xẻo. Vậy tôi đi làm việc trước đây. Đi đi. Mẹ Lan, cô sao thế? Tôi sao thế? Có lẽ do hôm qua tôi ngủ không ngon giấc, nên khi sáng đến đây cảm thấy chóng mặt. Sao bây giờ tim đập nhanh thế? Mau đi kiểm tra đi. Không cần đâu. Có lẽ tôi nghỉ ngơi một lát là khỏe thôi. Làm việc gì chứ, mau về nhà đi. Nhưng hôm nay bệnh viện bận như thế, dù bận đến mấy thì thiếu cô cũng không ảnh hưởng gì. Hơn nữa cô như vậy thì làm sao làm việc. Mau về nhà đi. Được thôi. Cảm ơn y tá trưởng. Đi đường cẩn thận nhé. Thông báo mọi người dọn sạch tất cả các giường bệnh. Nhanh lên. Bác Tài, đến rồi. Dừng ở đây đi. Cảm ơn. Cảm ơn cô. Ông chủ, làm phiền cho một ấm trà. Được. Cảm ơn nhé. Mời cô. Anh nói em nghe, dù sao thì anh cũng là anh của em. Tuy em nói đúng, nhưng em cũng phải nghe lời của anh. Tham khảo thì chắc là được chứ. Sầm Sở. Mễ Lan. Sầm Sở. Là xe của Ưng Thống. Đi thôi. Anh đã nói rồi, người của Ưng Thống không đáng tin, không thể tin tưởng được. Em còn tin tưởng bọn họ như vậy, còn hợp tác với họ nữa. Em... Cô Mễ Lan, sao cô lại ở đây? Không phải bây giờ cô nên ở chỗ làm sao? Hôm nay tôi đã đi làm, nhưng lúc sau tôi cảm thấy không khỏe. Y tá trưởng bảo tôi quay về nghỉ ngơi. Nhưng khi tôi về tới cửa, sau khi xuống xe thì cảm thấy bất thường. Trước cửa nhà có rất nhiều người, hơn nữa hình như họ có mang theo súng.
Hiện trường có hai nhóm người. Người bắn chúng ta không phải là người của quân thống. Chuyện này mà em cũng phân biệt được sao? Có thể không chú ý. Khi chúng ta chạy, Văn Dạ Minh và nhóm người đó đã bắn nhau, bắn vào chỗ hiểm, không phải dẫn chơi đâu. Vậy sao họ biết chúng ta ở đây? Bún gạo Lý Ký. Bún gạo ngon. Có lẽ là do em bất cẩn, lúc gọi điện để lộ ra sơ hở. Cũng có thể là gì? Anh Tám có mang theo giấy chứng minh, có tên thật của anh ấy. Không khó để tra ra thông tin của anh ấy. Anh nhìn tôi làm gì? Anh Tám là ai vậy? Anh ấy và tôi có quan hệ gì sao? Hai người nói đi. Sao hai người không nói gì? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Mau nói đi. Mễ Lan. Tên thật của anh Tám là Mễ Hưng Vị. Anh ấy đã bị giết. Không thể nào. Bố tôi đang sống yên ổn ở Thượng Hải. Ông ấy sẽ không có chuyện gì đâu. Anh lừa tôi. Hai người lừa tôi đúng không? Chuyện này không thể nào là thật. Bố tôi không thể nào có chuyện được. Ông ấy sống yên ổn ở Thượng Hải, sao có thể có chuyện được? Hai người là người xấu. Lừa tôi.